Cuộc gặp gỡ tình cờ của Dương Tử và Tiêu Chiến tại sân bay vô cùng ngọt ngào, họ đi cùng chuyến bay và nắm tay nhau trên lối đi VIP, khiến người hâm mộ vô cùng phấn khích. Đêm khuya, sân bay vô tích bỗng chốc bùng nổ, những người hâm mộ đang ngủ gật bỗng tỉnh giấc. Dương Tử vừa bước ra khỏi xe đã va phải Tiêu Chiến, người đang đội mũ bucket. Cuộc gặp gỡ đầy kịch tính này đã khiến phản ứng của hai ngôi sao hàng đầu trở thành tâm điểm bàn tán sôi nổi trên mạng. Khi Dương Tử vẫn còn ngáy ngủ, bước về phía nhà ga, cô sững sờ trước biển người. Quay lại, cô suýt chạm mũi với Tiêu Chiến, người đang cúi đầu bước đi nhanh nhẹn. Tiểu Chiến, tiếng kêu khiến cô vội vàng đưa ngón trỏ lên môi, trong khi những người chứng kiến đã chứng kiến cuộc hội ngộ ngoài đời thực này của cặp đôi Ngọc Thịnh. Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là cả hai không chỉ ở cùng một sân bay mà còn trên cùng một chuyến bay. Nghe tin, Dương Tử tròn mắt phấn khích như trẻ thơ, và tiếng thốt lên thật trùng hợp của cô rõ ràng đã được ghi lại bằng điện thoại của một fan hâm mộ. Hành lang chính đã chật kín người, và hành động nắm tay đột ngột của Tiêu Chiến không chỉ khiến Dương Tử đỏ mặt tức thì mà còn khiến đám đông la hét ầm ĩ. Tương tác ngầm của hành lang VIP. Sau khi bước vào hành lang VIP, những chi tiết tương tác giữa họ càng trở nên thú vị hơn. Nguồn tin nội bộ tiết lộ rằng Tiêu Chiến luôn giữ khoảng cách hoàn hảo với một quý ông lịch thiệp, nhưng khi Dương Tử bị chói mắt bởi ánh đèn nhấp nháy, anh đã khéo léo tránh sang một bên để che cho cô khỏi ánh sáng chói. Và khi Dương Tử cúi xuống chỉnh lại mái tóc mái, việc Tiêu Chiến bất ngờ đưa khăn giấy cho cô đã mang lại những nụ cười thấu hiểu trên khuôn mặt các nhân viên. Khoảnh khắc ấn tượng nhất là lúc sắp xếp thủ tục trái chin ghế của cặp đôi trên màn ảnh nằm cạnh nhau, ghế 13A và 14A. Trong suốt chuyến bay, Dương Tử mệt mỏi vô thức nghiêng người về phía người ngồi cạnh, và mặc dù Tiêu Chiến rõ ràng đã giật mình, anh vẫn giữ được tư thế vững vàng, thoải mái. Cảnh quay này được các tiếp viên hàng không chứng kiến, gợi nhớ đến một cảnh kinh điển giữa hai người trong bộ phim Lời thề tình yêu. Chuẩn mực trong ngành đằng sau sự trùng hợp ngẫu nhiên. Những người trong ngành phân tích rằng việc trùng lịch trình giữa các ngôi sao là chuyện thường tình trong ngành, từ việc dùng chung đội trang điểm, ban tổ chức sự kiện, thậm chí cả nguồn lực chuyến bay, khả năng trùng lịch trình là rất cao. Tuy nhiên, chi tiết về cuộc gặp gỡ này tại sân bay vô tích vẫn vượt ra ngoài phạm vi tương tác công việc thông thường. Điều thú vị là chỉ 3 ngày trước khi sự việc xảy ra, khi Dương Tử được hỏi tại sân bay Trường Sa rằng cô có biết lịch trình của Tiêu Chiến không, cô đã đùa rằng em muốn tạo bất ngờ cho anh ấy. Giờ đây, dường như cuộc gặp gỡ bất ngờ này thực sự đã mang đến một bất ngờ cho cả hai. Và lời khuyên, chị hãy giữ gìn sức khỏe nhé, của người hâm mộ khi trao thư đã được diễn giải theo một ý nghĩa sâu sắc hơn. Cuộc gặp gỡ tại sân bay vào sáng sớm này không chỉ tái hiện lại màn tương tác ngầm của cặp đôi Lời thề tình yêu, mà còn khiến vô số khán giả ấm lòng bởi những tình tiết được hé lộ một cách tự nhiên. Có lẽ, như bộ phim đã nói, mọi cuộc gặp gỡ trên đời đều là những cuộc hội ngộ sau bao năm xa cách. Khi những ngọt ngào trên màn ảnh lan tỏa ra ngoài đời thực, cuộc gặp gỡ bất ngờ và tuyệt vời này đã trở thành món quà đặc biệt nhất dành cho người hâm mộ. Dương Tử và Tiêu Chiến mang đến những màn trình diễn xuất sắc, sự cống hiến của họ thật đáng ngưỡng mộ, và các tác phẩm của họ luôn lay động lòng người. Người hâm mộ hoàn toàn có lý do để tự hào, và những giá trị tích cực của họ càng khiến họ được tôn trọng hơn. Bạn biết đấy, Dương Tử và Tiêu Chiến, dạo này hai người này lại bị lôi vào chuyện này nữa rồi. Tôi vừa lướt qua một loạt bài đăng, và thật lòng mà nói, phải diễn tả thế nào nhỉ? Tôi tức điên đến mức muốn ném điện thoại đi, nhưng nghĩ lại thì đôi khi hành động của họ thật lố bịch. Bạn biết đấy, họ là kiểu người mà khi nhìn vào, bạn chỉ nghĩ, hai người này đúng là tận tâm với nghề diễn viên. Dương Tử, cô bé này, ra mắt từ khi còn rất nhỏ. Tôi rất thích xem cô ấy vào vai Hạ Tuyết trong Nhà có con. Hồi nhỏ, cô ấy thông minh và có chút nổi loạn, gần như là hình mẫu bí mật của tôi. Sau đó, trong Hoan Ca, cô ấy vào vai Thu Oánh Oánh. Tuy đôi khi hơi ngớ ngẩn nhưng lại có nét ngây ngô chân thật rất đáng yêu. Rồi, trong Tàn Cho Tình Yêu, những cảnh khóc, những màn bộc phát cảm xúc của cô ấy thật sự cuốn hút. Mỗi nhân vật cô ấy thể hiện không hề đơn điệu, bạn cảm thấy như cô ấy sao chính sao là nhân vật đó. Và cô ấy liên tục thử thách bản thân, không giống như một số diễn viên chỉ dựa vào một vai diễn trong suốt sự nghiệp. Bạn không thể giả vờ được sự kiên trì và tận tụy đó. Rồi còn Tiêu Chiến, vai diễn Ngụy Vô Tiện trong Trần Tình Lệnh đã khiến anh trở nên vô cùng nổi tiếng. Anh đã lột tả hoàn hảo tinh thần trẻ trung, bản chất phóng khoáng và phong thái hào hiệp của nhân vật, không hề gượng ép, tất cả đều tự nhiên. Anh không dừng lại ở đó, tiếp tục trau dồi kỹ năng diễn xuất và mở rộng phạm vi diễn xuất trong các bộ phim truyền hình như Lời thề tình yêu và Biển trong mộng. Người ta thường nói điều tồi tệ nhất đối với một diễn viên là trì trệ, nhưng rõ ràng anh ấy không phải vậy, và nếu quan sát kỹ, bạn sẽ thấy anh ấy không chỉ tập trung vào việc trở nên nổi tiếng, anh ấy dường như thực sự cống hiến hết mình cho vai diễn và công việc của mình. Bạn biết đấy, đôi khi xem những thước phim hậu trường ghi lại quá trình làm việc của họ, bạn thực sự cảm nhận được sự tận tâm của họ. Đó không chỉ là những lời sáo rỗng về chuyên nghiệp, mà là sự thật. Ví dụ,
họ tỉ mỉ làm việc liên tục cho một cảnh quay duy nhất, hoặc họ trải nghiệm cuộc sống để chuẩn bị cho một vai diễn. Tôi nhớ đã xem một số cuộc phỏng vấn, họ nói về những khó khăn khi quay phim, nhưng họ chỉ lướt qua, như thể điều đó là điều hiển nhiên. Điều này khác với một số người nổi tiếng, những người chỉ cần bỏ chút công sức là đã bắt đầu quảng bá cho hình ảnh tận tụy của mình. Cả hai người họ cho tôi ấn tượng rằng họ biết mình đang làm gì, và rồi họ làm rất tốt. Trong giới giải trí hiện nay, diễn xuất tốt quả thực không dễ dàng, áp lực rất lớn, cám dỗ thì nhiều vô kể, lại còn phải đối mặt với đủ loại chỉ trích. Nhưng hai người này dường như vẫn giữ được trạng thái tương đối ổn định giữa tất cả những điều này, tránh xa những hành động liều lĩnh và hành vi phù phiếm. Hãy nhìn Dương Tử, năm nay cô ấy đã ngoài 30, được coi là thời kỳ hoàng kim của giới giải trí, vậy mà cô ấy vẫn nhận được đủ loại kịch bản hay, và những bộ phim cô ấy chọn nhìn chung đều nhận được đánh giá tích cực. Tiêu Chiến cũng vậy, từ một ngôi sao hàng đầu, trải qua nhiều chuyện, vẫn có thể vững vàng tiến về phía trước, điều này tự nó đã nói lên rất nhiều điều. Tôi nhớ mang máng đó là một bài phỏng vấn Dương Tử trên tờ Nhân dân Nhật báo hay một kênh truyền thông lớn nào đó. Cô ấy nói rằng điều quan trọng nhất đối với một diễn viên là thể hiện tốt nhân vật, để khán giả nhớ đến nhân vật chứ không phải bản thân diễn viên. Những lời này nghe có vẻ đơn giản, nhưng bạn thực sự có thể thấy được tham vọng của cô ấy. Tiêu Chiến cũng đã nói điều tương tự, nhấn mạnh tầm quan trọng của tác phẩm. Hai người này, ít nhất là trước công chúng, có những giá trị tương đối tích cực và họ truyền tải những thông điệp tích cực đến người hâm mộ. Lúc đó tôi đã nghĩ, tại sao họ lại nổi tiếng đến vậy? Không chỉ vì công việc, mà còn vì những phẩm chất giản dị, chăm chỉ và chân thành mà họ thể hiện trước công chúng. Người hâm mộ yêu mến họ vì họ nhìn thấy những phẩm chất tỏa sáng này, rồi cùng nhau trưởng thành và tiến bộ, kiểu hỗ trợ lẫn nhau, này thực sự hiếm có trong thời buổi này. Đừng để cuộc sống hào nhoáng hiện tại của họ đánh lừa, công sức và mồ hôi họ bỏ ra sau hậu trường là điều không tưởng với người thường. Tôi nhớ đã từng xem một thống kê, Dương Tử, sau một thời gian dài quay phim trên dây cáp toàn thân đầy vết bầm tím, cô ấy đã đăng ảnh những vết bầm tím đó lên Weibo, đùa rằng đó là huy chương của tôi. Sự chân thành như vậy quả thực hiếm có. Về phần Tiêu Chiến, khi mới nổi tiếng vài năm trước, anh cũng phải đối mặt với áp lực dư luận rất lớn, nhưng anh không chọn cách trốn tránh. Thay vào đó, anh tiếp tục tập trung vào diễn xuất, để công việc tự lên tiếng. Thỉnh thoảng, khi thấy những bình luận kiểu diễn xuất tệ hay lợi dụng ngoại hình, tôi thực sự muốn trợn mắt. Bạn đã xem tác phẩm của họ chưa? Bạn có biết họ đã bỏ bao nhiêu công sức đằng sau hậu trường không? Thường thì ý kiến trên mạng rất phiến diện, đặc biệt là một số tài khoản tiếp thị, họ sẵn sàng viết bất cứ điều gì chỉ để câu view. Nhưng những ai thực sự chú ý sẽ thấy được những phẩm chất tuyệt vời của họ. Tôi không phải là fan cuồng nhiệt của họ, nhưng tôi chỉ là một người quan sát bình thường. Nhìn họ đi đến ngày hôm nay, tôi thấy thương họ, mọi chuyện không hề dễ dàng. Đặc biệt là trong ngành công nghiệp cạnh tranh khốc liệt này, việc duy trì được khát vọng ban đầu của họ đã là một chiến thắng rồi. Tác phẩm của họ có tác phẩm khiến bạn cười nghiêng ngả, có tác phẩm khiến bạn rơi nước mắt và có tác phẩm khiến bạn suy ngẫm về cuộc sống. Chẳng phải đó là điều một diễn viên giỏi nên làm sao? Tôi thường cảm thấy rằng xét cho cùng, việc đánh giá một diễn viên nên dựa trên công việc của họ. Cả hai đều thực sự có những màn trình diễn đáng khen ngợi. Bạn không thể phủ nhận những nỗ lực hiện tại của họ chỉ vì sự nổi tiếng trong quá khứ, cũng không thể bỏ qua những hy sinh trong quá khứ của họ chỉ vì những thành tựu hiện tại.